Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Tán thán duyên khởi. Tập 9. Vô ngã, điểm khác biệt lớn nhất của Phật giáo. Trong tập trước, Ngài Dalai Lama đã giải thích 12 nhân duyên như một chuỗi điều kiện vận hành của luân hồi, cho thấy khổ đau không phải là sự trừng phạt, mà là hệ quả tự nhiên khi các duyên hội đủ. Sau khi trình bày 12 nhân duyên như một cơ chế vận hành của khổ đau và luân hồi, Ngài Dalai Lama đi đến một kết luận then chốt, đồng thời cũng là điểm khiến Phật Pháp khác biệt sâu sắc so với nhiều truyền thống tư tưởng khác. Vô ngã. Theo Ngài, nếu không hiểu đúng vô ngã, người học rất dễ hiểu sai toàn bộ hệ thống giáo lý trước đó, từ duyên khởi cho đến con đường giải thoát. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, vô ngã không phải là một tuyên bố mang tính phủ định đời sống, càng không phải là khẳng định rằng con người không tồn tại. Điều mà Phật Pháp phủ nhận không phải là sự hiện hữu của con người trên phương diện quy ước, mà là sự tồn tại của một cái tôi bất biến, độc lập, tự đứng vững từ phía nó. Theo cách nhìn thông thường, con người cảm nhận rất rõ rằng có một tôi đang suy nghĩ, đang quyết định, đang trải nghiệm thế giới. Cảm giác này mạnh mẽ đến mức nó được xem như hiển nhiên, không cần phải chứng minh. Nhưng Ngài Dalai Lama chỉ ra rằng, chính cái cảm giác hiển nhiên ấy lại là biểu hiện sâu kín của vô minh. Khi quan sát kỹ, Ngài giải thích, cái gọi là tôi không thể được tìm thấy như một thực thể riêng biệt. Nó không đồng nhất với thân thể, bởi thân thể luôn thay đổi. Nó cũng không thể đồng nhất với tâm, bởi tâm là một dòng chảy liên tục của các trạng thái sinh diệt. Và cũng không thể tìm thấy một cái tôi tách rời khỏi thân và tâm. Theo Phật Pháp, con người chỉ là sự tập hợp tạm thời của các uẩn, vận hành trong mối quan hệ nhân duyên. Không có một chủ thể bất biến đứng phía sau để điều khiển hay sở hữu các uẩn ấy. Khi phân tích đến tận cùng, chỉ có các tiến trình, chứ không có một người cố định. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, vô ngã không hề phá vỡ trách nhiệm cá nhân. Ngược lại, nếu có một linh hồn hay cái tôi bất biến, thì sự chuyển hóa sẽ trở nên vô nghĩa, bởi cái gì cố định thì không thể thay đổi. Chính vì không có một từ ngã cố định, nên nghiệp mới có thể được tạo ra và cũng có thể được chuyển hóa. Một trong những hiểu lầm phổ biến nhất về vô ngã theo Ngài Dalai Lama là cho rằng nếu không có cái tôi, thì không còn ai chịu trách nhiệm về hành động. Nhưng Phật Pháp không nói rằng không có chủ thể kinh nghiệm, mà nói rằng chủ thể ấy không tồn tại theo cách mà tâm chấp trước thường nghĩ. Trách nhiệm và nhân quả vẫn vận hành đầy đủ trong phạm vi tồn tại quy ước. Ngài giải thích rằng, vô ngã cần được hiểu song hành với duyên khởi. Vì mọi thứ đều do duyên sinh, nên không có gì có thể tồn tại độc lập. Và vì không có gì tồn tại độc lập, nên khái niệm về một cái tôi tự tính là không thể đứng vững khi được phân tích. Trong mạch tư duy này, Ngài Dalai Lama dần lại lập luận của các bậc luận sư Trung Quán, đặc biệt là luận sư Long Thọ. Luận sư Long Thọ đã chỉ ra rằng, nếu cái tôi tồn tại tự tính, thì nó phải không phụ thuộc vào thân và tâm. Nhưng nếu tách rời thân và tâm mà không tìm thấy cái tôi, thì cái tôi ấy chỉ là một giả định do tâm gán đặt. Ngài Dalai Lama cũng nhấn mạnh rằng, vô ngã không chỉ áp dụng cho con người mà cho tất cả các pháp. Mọi sự vật, mọi hiện tượng đều không có tự tính. Chính vì thế, vô ngã và tánh không thực chất là hai cách diễn đạt của cùng một chân lý, tùy theo đối tượng được phân tích. Tuy nhiên, Ngài lưu ý rằng, vô ngã là một giáo lý rất dễ bị hiểu sai nếu tiếp cận quá vội vàng. Khi chưa có nền tảng về duyên khởi và nhân quả, người học có thể rơi vào thái độ phủ định, cho rằng không có gì quan trọng, không có gì đáng chịu trách nhiệm. Đây là một sự hiểu sai nghiêm trọng, đi ngược lại tinh thần giải thoát của Phật Pháp. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, hiểu vô ngã một cách đúng đắn sẽ dẫn đến sự giảm nhẹ chấp trước, chứ không làm con người trở nên lạnh lùng hay thờ ơ. Khi cái tôi không còn được xem là trung tâm tuyệt đối, tâm tự nhiên trở nên rộng mở hơn, dễ cảm thông hơn với người khác. Theo Ngài, rất nhiều xung đột, sợ hãi và đau khổ trong đời sống
đều bắt nguồn từ việc bảo vệ một cái tôi tưởng tượng. Khi cái tôi ấy bị đe dọa, tâm phản ứng dữ dội. Nhưng khi thấy rằng cái tôi chỉ là một tập hợp duyên sinh, thì không còn nhiều thứ cần phải phòng vệ. Ngài Dalai Lama cũng chỉ ra rằng, vô ngã không phải là một điều gì đó cần tin, mà là một điều cần được quán chiếu và kiểm chứng. Khi quan sát kinh nghiệm trực tiếp, người học có thể từng bước thấy rằng cái tôi không tồn tại theo cách mà mình từng tin tưởng. Trong bối cảnh ấy, vô ngã không làm cho đời sống mất ý nghĩa. Trái lại, nó giải phóng con người khỏi gánh nặng của việc phải bảo vệ một bản ngã cố định. Tự do nội tâm không đến từ việc củng cố cái tôi, mà từ việc thấy rõ rằng không có gì cần phải củng cố. Ngài Dalai Lama kết luận rằng, vô ngã là chìa khóa để phá vỡ chuỗi 10 hại nhân duyên. Khi không còn chấp vào một cái tôi tự tính, vô minh mất đi nền tảng, và khi vô minh suy yếu, toàn bộ cơ chế sinh khởi của khổ đau cũng dần tan rã. Từ đây, Ngài Dalai Lama dẫn người học sang một chủ đề tiếp theo, nhằm mở rộng tầm nhìn và làm rõ hơn chiều sâu của giáo lý. Cách các truyền thống trong Phật Pháp nhìn về duyên khởi và tánh không khác nhau ra sao. Chính sự khác biệt trong cách diễn giải này đã tạo nên các trường phái và cũng làm nổi bật vị trí đặc biệt của Trung Quán trong lịch sử tư tưởng Phật Pháp. Trong tập tiếp theo, Ngài Dalai Lama sẽ so sánh cách các truyền thống trong Phật Pháp tiếp cận duyên khởi, đồng thời giải thích vai trò trung tâm của Trung Quán trong tư tưởng Phật học. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời. Thường hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.